Rồi xin chào mọi người ha. Hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn mọi người chi tiết cái cách mà mình chăm sóc cái giai đoạn nuôi tơ là như thế nào. Tức là có nghĩa là sau khi mình cấy meo xong thì mình cần phải làm những cái bước gì để mà mình có thể chăm sóc đúng, kiểm soát nhiệt độ, độ ẩm như thế nào, và đặc biệt là bổ sung dinh dưỡng ra làm sao để cho cái nấm rơm của mình nó phát triển một cách đều, nhiều và năng suất cao ha. Thì mọi người nhớ theo dõi. Ở cái giai đoạn nuôi tơ á, thì mọi người đặc biệt lưu ý về nhiệt độ nha. Cái nhiệt độ mô ở giai đoạn nuôi tơ của mình á, là mọi người duy trì làm sao nè, từ 35 đến dưới 40 độ, và lý tưởng là khoảng 37 độ nha. Rồi, đây là một số cái nội dung, những cái cột mốc quan trọng mà mọi người phải ghi chú lại ha. Đó, từ cái ngày thứ nhất đến ngày thứ 7 sau khi mình cấy meo thì mình cần làm những cái gì. Thì ở đây mình nói sơ qua cho mọi người ha. Ngày thứ nhất á, thì thường mình sẽ không làm gì hết, không được mở cửa, không được vào kiểm tra luôn, tức là mình cứ để như vậy cho nó phát triển bình thường. Ngày thứ hai và ngày thứ ba trở đi á, là bắt đầu mình tiến hành mình kiểm tra cái nhiệt độ mô nha. Tại vì nếu như mình không kiểm tra thường xuyên á, thì nếu mà trường hợp mà thời tiết mà nó nóng á, là bên trong nó sẽ bị quá nhiệt và nó sẽ dễ bị xù tơ nha. Đó, rồi ngày thứ tư mình sẽ bắt đầu tiến hành bổ sung dinh dưỡng cho mình sẽ chỉ chi tiết cho mọi người cái cách làm ha. Rồi xịt bổ sung dinh dưỡng xong mình sẽ đậy ni lông lại, rồi xong mình tiếp tục nuôi tơ. Ngày thứ 5, ngày thứ 6 mình tiếp tục kiểm tra. Ngày thứ 5 mình kiểm tra, ngày thứ 6 mình cũng kiểm tra nha. Tức là mỗi ngày mình phải kiểm tra. Đó, nhiệt độ mô coi nó có từ 35 đến 40 hay không. Đó, rồi ngày thứ 7 mình mới xả tơ. Đó, rồi thì đến cái giai đoạn xả tơ mình sẽ hướng dẫn cho mọi người chi tiết từng bước một để làm sao để cho nó hiệu quả ha. Rồi, câu hỏi đặt ra là nếu như tôi kiểm tra cái mô của tôi mà nó không từ 35 đến 40 độ thì sẽ như thế nào? Đó, thì nó có nhiều cấp độ nha mọi người, tùy vào thời tiết cũng như là cái yếu tố mọi người làm cái mô dày và mỏng khác nhau nha. Thì mọi người đặc biệt lưu ý á, là nếu như cái nhiệt độ mà cái mô của mình á, nó dưới 35 độ thì chứng tỏ là mình đang bị thấp nha, nhiệt độ mình bị thấp nha. Thì thấp mà nếu mà sau khi mình đã đậy tất cả các cửa rồi, mình làm mọi thứ mà nó không có nhiệt độ nó không có tăng lên thì chứng tỏ là mình phải tiếp tục mình bổ sung nhiệt bằng cách là gì? Mình cung cấp những cái nguồn khí nóng cho nó. Thì ở đây nó có nhiều giải pháp, mình có thể treo đèn, bóng đèn sưởi hoặc là những cái máy sưởi, thì tùy mọi người vào điều kiện của mọi người ha, đầu tư như thế nào thì làm sao cho cái nhiệt nó tăng lên để cho nó đáp ứng tối thiểu là 35 độ. Rồi trường hợp thứ hai là nếu như mà nó trên 40 độ thì làm sao? Đó, thì đến lúc này mình đã bị quá nhiệt rồi, quá nóng rồi, thì thứ nhất là vào những cái buổi mà trời nóng nhất thì mình nên mở cửa ra cho nó tỏa cái hơi nóng ra nha mọi người. Rồi nếu như mà nhiệt độ bên ngoài mà nó từ 32 độ trở lên á, nó trời nắng mà cỡ 32 độ trở lên thì bắt đầu mọi người có thể mở hé cửa. Mở hé cửa ở đây á, ở đây mình có làm 4 cái cửa thì hai cái cửa chính hai bên và hai cái cửa sổ ở trên ha, thì ý mình là mình hé cái cửa sổ ở trên cho nó thoáng ra. Đó, nếu như mà nhiệt độ cao quá nữa thì lúc đó mình sẽ tiến hành mình vào lúc nóng nhất thì mình tiến hành mình gỡ cái cao su ra cho cái mô mình nó thoát nhiệt ra nhanh nha. Đó, rồi bắt đầu mình mới tiến hành mình chừng nào mà nó giảm nhiệt rồi mình sẽ đậy cửa lại. Đó, thì nói chung ra là mình đã nắm được những cái yếu tố cốt lõi của nó là về kiểm soát nhiệt độ. Thì mọi người phải tìm cách để mà mình có thể mình đưa nó về cái ngưỡng nhiệt độ mà nó phù hợp với lại cái tơ nấm phát triển. Đó, thì cái lý thuyết thì nó chỉ vậy thôi, còn cái thực tế thì mọi người tùy vào tình hình mà mình cải thiện ha. Mình do thời tiết cho nên mình cũng khó nói, mình cũng khó có thể xác định được là khi nào nó sẽ bị cái gì, nhưng mà cái cơ bản là mình nắm được cái mốc nhiệt độ thì mình sẽ dễ dàng mình điều chỉnh theo cái nhiệt độ mà nó cần ha, nấm rơm nó cần. Đó. Rồi hôm nay là ngày thứ tư sau khi cấy meo ha, thì mình sẽ tiến hành mình xịt dinh dưỡng cho cái mô nấm của mình ha. Thì ở đây á, là mình trước khi mình xịt á, thì mình sẽ
sẽ dời cái cao su qua một bên ha. Rồi sau khi mọi người lưu ý là sau khi mình xịt dinh dưỡng thì mình phải đậy lại nha. Đó, chứ mọi người nhiều khi mọi người xem không kỹ là mình sẽ dở ra luôn là không có đúng nha mọi người. Đó. Rồi thì đây là cái tơ của nấm rơm sau 4 ngày mình cấy meo ha. Mình quay cho mọi người xem cận cảnh. Đó, cái sợi tơ nó khá là mảnh và nó óng ánh nha, chứ nó không có trắng bệt nha. Trắng bệt là tơ của nấm dại nha mọi người. Còn cái này là tơ nấm rơm nha. Tơ nấm rơm thì nó cứ trắng, tùy vào cái mật độ mà mình cấy meo thì tơ nó sẽ dày mỏng khác nhau. Đó, nhưng cái tỷ lệ mình dùng ở đây mình khá là ưng ý với lại cái tơ của nấm rơm ở giai đoạn 4 ngày nha. Tại vì nó vừa phải, nó không quá nhiều, nó không bệt. Nhiều khi mọi người không biết, mọi người rải nhiều quá thì nó sẽ bệt lại thành rất là dày nha. Cái mảng tơ rất là dày. Đó, còn cái này mọi người thấy không, tơ nó phát triển khá là liên kết và cũng khá là đều, nó không quá nhiều không quá ít. Đó thì mọi người cứ làm theo mình cái tỷ lệ phối trộn của mình á, thì dinh dưỡng, men rồi meo, số lượng như thế nào cho nó vừa phải thì nó sẽ được kết quả như ý nha. Đó, mọi người thấy không, nó khá là đều và nó không có bị quá dày. Rồi tiếp theo nữa là về pha trộn dinh dưỡng. Thì ở đây á, mình sẽ sử dụng theo khuyến cáo của nhà sản xuất nha. Ở đây mình dùng cái dinh dưỡng nước của Thần Nông á mọi người. Thì một bịch dinh dưỡng như vậy là mình dùng cho 20 lít nước. Thì thường đối với cái nhà của mình sử dụng 6 cái mô đó mọi người, mỗi một mô dài 6 mét á, thì thường là mình sẽ sử dụng là chỉ khoảng tầm đâu đó tầm khoảng 3-4 lít nước thôi. Mọi người có thể để mà dễ mình pha thì một bịch đó thì nó sử dụng được cho 20 lít nước, thì mọi người cứ chia ra làm 4 phần ha. Thì mình nghĩ tối đa là 5 lít là vừa rồi, chứ nó không có dùng nhiều nha mọi người. Mình giai đoạn này á, mọi người lưu ý á, là có những người không biết á, mình sử dụng mình xịt lên là nó chết hết trơn tơ luôn nha mọi người. Những người mới á, thì mình có thể làm hoặc là có thể không nha, nó cũng tăng năng suất nấm rơm thôi chứ nó cũng không phải là bắt buộc. Thì mọi người để ý á, mình sẽ quay cho mọi người cái cách mà xịt như thế nào, và cái lượng xịt rất là ít nha mọi người. Mình xịt lướt qua thôi nha, chứ mình không có xịt mà gọi là cho đẫm nha. Tại vì mình xịt quá nhiều thì cái tơ mình nó sẽ chết hết luôn nha mọi người, nó không có phát triển được luôn á. Đó, cho nên mọi người lưu ý xem kỹ cái cách mình làm, và đặc biệt là mình phun lướt thôi. Thà mình phun ít mà nó còn ok nha, chứ mình phun nhiều là nó không có được đâu nha mọi người. Đó, mình khuyến cáo mọi người xem thật là kỹ để mà mình làm ha. Đó, tránh trường hợp là mình phun nó bị thừa. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ quay cho mọi người ha, chi tiết cái cách mà mình phun lướt như thế nào. Đó, cái bét mình phun khá là mịn, mình dùng bơm điện, mình phun lướt qua như vậy thôi. Mỗi một cái mặt mô mình phun lướt qua cho cái xương nó vừa qua vừa phủ cái lớp tơ thôi ha, chứ mình không có tưới đẫm mà ướt luôn nha mọi người. Đó, mình nhắc đi nhắc lại nhiều lần rồi đó, mọi người làm là cực kỳ để ý cái chỗ này ha. Đừng có phun nhiều quá là nó sẽ rất là không có ra nấm luôn đâu nha. Rồi sau khi mình phun xong thì mình đậy cao su lại như cũ nha mọi người. Đó, mình cứ đậy như lúc mà mình cấy meo vậy đó. Mọi người lưu ý á, mình chỉ dỡ cái ni lông này ra khi mà mình xả tơ thôi nha. Đó, chứ ngoài ra giai đoạn từ ngày thứ 1 đến ngày thứ 7 là mọi người phải đậy cái cao su này nha. Đó, cái quá trình đậy này nó giữ ấm cho mô và nó giữ ẩm cho mô rất là tốt nha. Nó làm cho cái mô của mình không bị khô, nó không có bị mất ẩm, cho nên nó rất là quan trọng, mọi người lưu ý cái chỗ này ha.
ở tập tiếp theo thì mình sẽ hướng dẫn cho mọi người cái cách mà mọi người xả tơ như thế nào ha, cái lượng nước xả tơ như thế nào, rồi mình chăm sóc tự động cái giai đoạn sau xả tơ là như thế nào nha mọi người, cho đến lúc ra đinh ghim cũng như là đến lúc ra nắm thì cái công việc của mình nó sẽ nhàn hơn rất là nhiều. Hẹn mọi người ở cái video sau ha, thì mọi người nhớ đăng ký kênh cũng như là chia sẻ video để mọi người cùng biết ha, và không bỏ lỡ những cái video mới nhất của mình. Xin cảm ơn mọi người rất nhiều ha.